Rồi Phúc xin chào cả nhà mình nha. Chúc cả nhà mình một ngày mới có nhiều sức khỏe trong cuộc sống nha cả nhà. Hôm nay Phúc mời cả nhà mình cùng ăn mì trộn với Phúc nha cả nhà. Cái mì này ở ngoài tiệm đó sao nó bán sẵn rồi nha cả nhà ơi. Nó có 3 cái cải rồi tùm lum đó. Nè, nó trộn sẵn nha cả nhà ha. Có chả là tùm lum đó nè. Rồi Phúc mời tất cả ông bà cô bác mình dùng sáng với Phúc nha cả nhà mình. Mà tiếp tay các bạn phải đứt rồi. Đây có đây ớt nó ngon này nha. Ngon mới ngon. Mới làm rồi, tắm không? Hello, ăn mấy này ngon.